last session, I remember to turn on the recorder on time. I finally learned. Okay. Aniruddha spoke these words. Everyone in the assembly had penetrated the meaning of the four holy truths. The honored one wished all in the great assembly to be firm. So with a mind of great compassion, he spoke again for their sake. All of you bhikshus, do not be grieved or distressed. If I were to live in the world for kalpa, my association with you would still come to an end. A meeting without separation can never be. Do đó, Tôn giả Anuruddha tuy đã bạch Phật rằng chư tăng ai cũng thấu triệt bốn chân lý, nhưng Đức Thế Tôn muốn làm cho tất cả đều được kiên định, nên vẫn đem tâm lại đi mà huấn dụ thêm nữa. Các thầy tỳ kheo không nên buồn rầu, nếu Như Lai ở đời lâu đến một đại kiếp đi nữa, thì sự kế hoạch nào rồi cũng phải tan rã. Kết hợp mà không tan rã là điều không thể có được. We winding up here. We are coming up to the last few slides of the sutra. This is the final section, the propagation section of the sutra, where Aniruddha, which is one of the ahas in the assembly of the Buddha, he's foremost in this heavenly eye. You can see things throughout the triple round of Buddha land. As if very far away, as clearly as he could see one that's in the palm of his hand. Because of his spiritual powers, he's able to observe the state of the mental state of the people in the assembly, and he really realizes that everyone in the assembly has understood the meaning of the Four Noble Truths. It is called the Four Holy Truths here because holy stands for it enables the living beings to practice through these Dhamma doors to be able to obtain the holy truth arhatship. Okay, so that's why it's called holy truths. Okay. If we can attain the sacred ground, and when Aniruddha realized that everyone has completely understood the teachings of the Four Noble Truths. And the honored one wished in all the great assembly to be firm, so with the mind of great compassion he spoke again for their sake. This is key here in the cultivation. The Buddha, before he left, he wanted to make sure of one thing, that his disciples would entertain no doubt in their minds about the teachings. Okay? That's why he spent so much time to make sure that they ask as many questions as possible to resolve, to have all their doubts resolved. Because the more kung fu you have, the higher you progress. Okay? The more you have to be careful about doubt creeping in your mind. It's a killer of your progress. That's what happened with Long Legs. She could not pass the doubt test. Okay? Not yet. Do đó, Tôn giả Anuruddha khi là hàng Phật, thì ngài Anuruddha là ngài là thiền nhãn, ngài nhất thiền nhãn, ngài quan sát được cái nhân duyên của những cái vị tỳ kheo ngồi với những người đang ngồi trong đại chúng, thấy rằng là những người đó là thấu rõ được cái bốn chân lý, bốn cái tứ diệu đế. Thành ra cái đó là bởi vì ngài mới thấy là người ta hiểu rõ rồi. Nhưng điều Phật á, Phật là ngài rất hiểu biết, ngài mới muốn
làm chắc rằng là tất cả mình được không được được kiên định. Kiên định là gì nhé? Kiên định là vững Solid mind. solid mind. Không rồi, bác phải tới nhiều hơn nha, dịch cho tôi. Kiên định. kiên định là solid mind. Solid mind là cái tâm nó không lay động được. Hay that is a very excellent explanation. Talk to him because when you need clarification about the Dharma terms, he seems to be very well tuned. Cái kiên định là cái tâm mà không bị lay động được. Thì khi mình tu hành đó, nó rất là quan trọng, tại vì càng ngày mình càng tu hành, càng cao lên, có công phu lên, thì tâm mình không thể có cái bất cứ hoài nghi nào về cái giáo lý, hoặc về cái lời dạy của Phật, lời dạy của ông thầy. Khi cái tâm nó có một tí hoài nghi thôi, mình sẽ vấp đại vấp, té ra là dập mặt cái là sợ là bỏ, sợ tu. Thành ra trước khi mà Đức Thế Tôn ra đi được, Đức Thế Tôn nói có hoài nghi không, có những thắc mắc gì không, có gì có thắc mắc trong tâm đó, thì nêu ra để mà tôi giải quyết cho. Ok, tại một khi tôi đi rồi, cái hoài nghi là cái mà nó sẽ làm cho mình thấp, mình trượt. Cái này tôi nói không cái kinh nghiệm cá nhân của tôi, tại lúc mà tôi tu là tôi tu mà tôi có những cái hoài nghi mà không trả lời được. Chẳng như đọc kinh về tịnh độ, mình tin tịnh độ, đọc kinh tịnh độ thì tịnh độ nói là ngài tổ thì nói là 10.000 người tu tịnh độ thì 10.000 người đều được vãng sanh hết. Tôi nói ủa sao mình gặp có nhiều trường hợp người ta tu tịnh độ cũng niệm Phật sao đâu có vãng sanh đâu, ai nói láo hả? Thành ra có những cái thắc mắc nghi vấn dễ sợ, mình có một cái nghi vấn như vậy lúc đầu thì cái pháp môn tịnh độ chưa chắc là nó đúng, khổ không? Có tự nghi một cái là mình hết lòng tin, mình nhắm tu. Thành lúc mình tu mình kỳ nhất khi càng ngày mình càng công trình cao lên là phải để ý về cái hoài nghi. Ok, nghi là một trong những cái tai hại. Okay. Thành Đức Thế Tôn rất từ bi mà ngài giảng cho biết là không nên buồn rầu. Lý do mà tôi đi tại vì tôi ở lại không có lợi nữa hết, tôi ở lại thì chỉ bị truyền thêm thôi, tôi ở lại thì khi bị bị chi phối, không có bộ nhiên sanh cái tính ỷ lại. Cái ông thầy này vậy đó, ông thầy khi mà dạy thì chẳng như nhớ cái thời mà ông Tuyên Hóa còn sống, là hồi ông huấn dụ người đệ tử ông thì ông có nhiều đệ tử lắm, có nhiều đạo tràng lắm. Ông chia biệt, ông nói họp lại rồi làm chuyện này, người lo đạo tràng này, nhóm khác lo đạo tràng khác. Mà cứ mỗi lần có chuyện gì quan trọng là họ bàn hết, họ ngồi họ bàn tán, bàn vô bàn ra, xong làm xong rồi làm cái gì? Cái gì họ làm cái gì? Nhắc điện thoại gọi sư phụ ơi sư phụ, tụi con quyết định như vậy, sư phụ nghĩ sao? Đó là gì? Rồi hoàn toàn nghĩ lại ông Tiêu Hóa. Tại cuối cùng Tiêu Hóa phải làm gì? Ông bỏ ông đi rồi. Tụi bây giờ tự quyết định lên. Là cái đó là cái này chỉ lại. Thành ra ông thầy khi mà dạy á, ông thầy chưa tiện hiểu đó, tôi cũng hiểu rõ, không hiểu rõ về cái phần này, đều có thấy là bắt đầu dạy, bắt đầu thấy là ý lại, thấy cái học trò ấy đệ tử bắt đầu ý lại và cứ hơi bám víu một tí. Thành người thầy ấy, phải lúc mà tới đúng lúc là phải chặt bỏ ra để học trò có cơ hội tự lập được. Ok, tại vì mình không làm lỗi, mình làm trật thì mới bắt mình học được đấy. Không? Bởi vậy người ta mới nói rằng là ở lâu để đỡ thêm cả có lợi hết, thêm một kiếp nữa cũng không có lợi gì nữa đâu, đừng còn tưởng. Nhất là nhớ là cái kiếp hợp nào rồi cũng phải tan rã, thì chúng ta gặp thời gian sau, gặp chung xong là phải tách ra, cái duyên hết là tách ra, bao giờ cũng vậy. Ok,
So all you bhikshus do not be grieved or distressed. He's saying this for the sake of the lower level cultivators, the third stage arhats and lower. The third stage arhat still are emotionally attached to the Buddha, and therefore they still feel grief and they feel afflicted because of the Buddha entering nirvana pretty soon. So the Buddha said, okay, don't feel bad. There's no need for that. You're cultivators now. You have to realize that I'm leaving today because I have good reasons to do that. Because it's time for me to go. My sticking around much longer will be a detriment to your cultivation. It's no longer helpful to your cultivation. Okay, that's why I'm leaving. And I relate it to the Vietnamese group that similar kind of experience happened with Venerable Shenhua, my Chinese master. He had a lot of disciples, very talented ones, mind you. Among his disciples, there are many arhats and bodhisattvas levels, and yet, so he had many way places, and he would assign them, give them tasks and projects and work together. They have very interesting dharma. While he was alive, he forced them to get together, form groups to manage the various way places. Okay, and he forced them to make decisions. And these guys, these monks and nuns will get together, and lay people will get together and discuss things over. And then they will reach a conclusion. And you know what happened after they reached a conclusion? As instructed, they got together, discussed it, and then they came up with a decision. And what's next? They called the Venerable Shenhua and say, hey Shifu, we made up our mind, so what do you think? So it's so eventually Venerable Shenhua had to leave because his disciples became more and more dependent on him. Because every single time they asked him a question, his answer is always the best one. Varna. That's why they became so attached to it. And from a teacher perspective, okay, it's not good for the students. Because the teacher's responsibility is what? Is to create the conditions so that the students can make mistakes. That's how they learn. Okay. Same thing with your parents in the future when you have children, or when you have children, you're supposed to create conditions for them to make mistakes, and you catch them before they hurt themselves. That's what you're supposed to do. Or allow them to hurt and lose a few limbs here and there, because that's okay too. It builds character. So that's where the teacher, the subtleties about teaching is that you have to know when you have to take lead and cut off their dependency from the pupil. And so the Buddha says a meeting without separation is not possible. We get together like today to discuss the sutra because we planted causes and conditions in the past to get together and discuss Mahayana. I know some of you have been, I've been with you in similar assemblies in the past to study Mahayana teachings, and now we like in the past. I said, in the future, let's do this again. Rings a bell? If this is great, let's do it again. Those are the causes for us to get together again to study the Mahayana. Okay, any questions? No questions? Okay, they're going to sound asleep. Nghe thắc mắc vậy hả? Ăn no nè, sướng ha, bây giờ mình nhắm mắt nghỉ tí nha. So the point here is what has a beginning must have an end. Okay, có gì các bạn? Thầy tôi có ý tưởng. Yeah. Thưa tôi là cư sĩ không có dám nói gì với anh sĩ nhưng mà tôi nghĩ rằng là từ tổ tông thốt ráo một đời chứng đắc
nhiều người không tu tịnh độ mà không đạt bởi vì họ không có đi qua ba cái là tín định và vậy họ quên bỏ mất cái bát chánh đạo của Phật. Nhiều người tu tịnh độ mà vẫn còn làm những cái việc sát sanh, vẫn làm những chuyện lừa dối, vẫn làm chuyện bậy bạ thì làm sao mà tịnh độ được? Họ chỉ tu là tu kinh nghiệm, thành ra cái đó không phải tịnh độ chân chính mà tịnh độ giả dối ở ngoài đời. Thành ra tịnh độ là phép tu của Phật nói khi mà ngài đó là duy nhất là kinh đó là kinh A Di Đà, chỉ có mình Phật nói, không ai. Các bậc thanh văn cũng không hiểu nổi. Cái pháp tu tịnh độ rất là đơn giản, chỉ niệm Phật không mà được lên hướng cực lạc là cần phải có một cái trì chú tín là tin tưởng, định là cố gắng tiến bộ theo bát chánh đạo và vậy bảo vệ nhẹ thì mới đạt được cái con đường rốt ráo tu một kiếp thành Phật. Tu tịnh độ nhiều người không hiểu và lúc cuối cùng là không có đạt được. Tôi cũng thấy nhiều người tu tịnh độ mà vẫn là một sắc sanh thì làm sao họ là tin tịnh độ được? Tôi có nhiều thấy nhiều người thầy mặc áo cà sa vẫn có vợ có con, dạ. Không cảm giác cái gì đó. Dạ, nhiều cái không như vậy con cũng có thể được, nhưng mà có cái điều là họ còn làm chuyện bậy hơn cái chuyện có vợ có con hơn. Như hả? Dạ. Tôi nghĩ là trong thế giới tôi chắc là tội đó là tội nặng nhất. Dạ. Dạ. Translation, you got that? Okay. He's saying that bác nói tiếng Anh nhiều, bác nói nhiều quá, tôi nghe xong tôi quên ngay. Kỳ cục. According to my poor knowledge, I thought the Tindo Tong is mean the pray only Namo A Di Đà Phật is the only way to reach the Western happiness world. But somebody saying Namo A Di Đà Phật, Namo A Di Đà Phật every day, every time, and maybe many years, but they didn't reach to the road, the end of the line of the Western happiness because they didn't follow the eight right road of Buddha. Eight right road is the right thinking, right professional, right environment, right progressive is very important. If you go to Buddhist and you didn't have any progress in your mind, you are loose. You are going the wrong way. If you be the real Buddhist and you pray 1 month, 2 months, 1 year, 2 years, you feel your mind, you open, you feel you better. It means you right processing, right process. It's the one of 8 roads, 8 holy right roads of Buddha. Bát chánh đạo. 8 roads. Everybody from Bodhisattva to Tikali, Tikal Tăng, yêu và tắc, yêu và đi must be this way. 8 roads. And from my eye praying on the Tindo Tong, it means the firmament road. We need to have one. The first one is true beliefs. I spent many time and I was young in the Catholic school and I grew up as a military officer. I working with the Protestant pastor and later on I see some of my friends here Islam. All religion request the disposal, the truth of believers. Believe without any question. You must believe them without any question. But in Buddhism, we have question. If you are Buddhist, but you without any progress, you never be the Buddhist. You believe the Buddha, you believe to the Bible and everything, but you should have something enlightenment by yourself, and you feel like that. It means you feel some of progress in your mind. If you don't progress, you will go wrong way. Có ai có ý kiến gì không? Any ideas, any comments, suggestions what he just said?
Let me put it so for you. Come on back. Very good. Bác mới ăn no nê vẫn tỉnh táo. Dạ không, tôi ăn gì. I am. This is my poor opinion of experience. Yeah. My poor experience, my diverse experience. It's different with you. Maybe you in the another environment, you can make the another approach. Thank you. This is he spoke a lot. He touched on a lot of topics. Let me just point out 3 things here that I like your opinion on. Okay. Ông nói nhiều lắm. Bác nói nhiều cái mấy cái lý thuyết hay lắm. Có 3 cái. Tại ngày hôm nay là sáng mình có tu cái tịnh độ rồi, ngày nay mình chọn cái phần tịnh độ mình nói chuyện. We speak about the Pure Land right now because in the morning we practice Pure Land. He said that to be reborn, the 3 requirements. Number 1, you have to have faith. Number 2, you need to have samadhi. Number 3, you need to practice the 8 noble paths, 8 proper paths. Bác chánh đạo. Okay. Bác nói có nhiều cái ý kiến hay lắm. Thì tại vì mình sáng mình tu tịnh độ thành mình chỉ vì thì eo hẹp mình sẽ tiếp tục mình bàn sau, nếu như mình trong tương lai có cơ hội, mình sure là mình sẽ có nhiều cơ hội khác nữa. Thì ngày nay mình chỉ bàn 3 cái phần về tịnh độ đi. Thì bác nói muốn vãng sanh á, thì phải cần 3 cái điều kiện. Điều kiện thứ nhất là tín, điều kiện thứ nhì là định, điều kiện thứ 3 là tu bát chánh đạo. Khi mình nghĩ sao? Có ai có ý kiến gì không? Vãng sanh. Quan trọng nghe. Tôi biết là có nhiều phần lớn quý vị toàn tu vãng sanh không tu tịnh độ không. Muốn vãng sanh phải có tín. Đồng ý không chứ cô? Đồng ý hay không? Yeah. So you must have faith. That's the first requirement, right? Okay, good. What about the second one, samadhi? You know what the word rebirth is? Okay, very good. See, you know a lot more. I know a lot more than you think. Yeah, I know more than I think. That's true. You never see to surprise me. So the second requirement is samadhi. Okay, định. Tôi nghĩ sao? Chứ cô nghĩ sao? Giờ mình nhảy cái định đi, mình nhảy cái bụng, mình cái định tại mình nhảy qua phần bát chánh đạo đi. Okay. Thầy cho con xin sửa ha. The second you are right, but the third one is it means the universal knowledge. Okay, cũng được. So the third one, I stand corrected. He said the third element, the third requirement is wisdom. Okay? Yes, right. Okay, wisdom. Vậy, mình nhảy cái định qua về đi, mình nhảy cái đuôi lên tới, nhảy cò chưa? We jump back and forth just for the heck of it. So we skip samadhi right now. We talk about wisdom. You agree you need wisdom to be reborn? Ai đồng ý? Không đồng ý, có người không đồng ý. Hả? Đồng ý quá. Ai đồng ý hết? So no comment meaning that you agree, right? That's according to Buddhist protocol. People ask you 3 times and you say nothing, that means you agree. So I say, you like me, right? You like me, right? Yes. Okay, so I disagree with you. Cái phần thứ 3, phần huệ, không cần. Nếu mình cần, mình có huệ, mình nó vãng sanh được thì tôi nói thiệt quý vị, tôi have no chance. Là tôi dốt hoàn toàn, tu mấy năm trời không có huệ đến nào. Nếu huệ như tại sao mà nghèo dữ? Đúng không? Vô lý không? Rõ ràng. So I'm saying I disagree with the third one, wisdom. You need to have wisdom to be reborn. I disagree with that. You don't need wisdom to be reborn because if it were the case, I have no chance whatsoever. You would be hopeless for me. Agree or not? Come on, let's face it. I have life just like you. I used to have make money, have a family, go out to a restaurant, drink, dance. You know,
listen to music, go to movie theaters, all those are fun things. I gave it all up to go into this kind of lifestyle. It's rather a stupid thing to do. Right? What's wisdom about is there in that. So I have no chance whatsoever. Đúng không? So cái Huệ, okay, I have to agree with you a little bit of view on that. She says I have a little bit of wisdom. I say, okay, I can't totally disagree with you. But let me put it this way. Does that mean that the stupid people have no chance of being reborn? No. No. Vậy có nghĩa là những người mà hoàn toàn ngu đần độn người ta không có cơ hội vãng sanh không? Có phải như vậy không? They can be reborn. They have a better chance. Nói bác đừng có nói tôi, tưởng rồi thôi, rồi bác tưởng tôi là xúi quý vị. Trong kinh nói là They can be nếu reborn. bất loạn thì You don't have to. chứ không They có used to be reborn. See, Yeah, right. she said that. Yeah. She says that in Vietnamese, the Sutra says you need to have to enter this Buddha's recitation samadhi, meaning recite the Buddha's name with one mind unconfused. That's what the Sutra says. That is a requirement for rebirth. That will ensure rebirth. Doesn't say that you have to be wise. And he agrees. Okay? Vì mình nhảy ngược lại, mình dò lái lại, mình tới cái phần định. Cái này nghĩ sao? Now, so I think he agreed with us that we don't need to be wise because stupid people too should be able to be reborn just as well. Agree? Yes. Okay. You see, these are very subtle misconceptions. You have to be clear in your mind when you practice Dhamma doors. Okay, you should have no doubt in your mind. I never had your luxury. I read these Dhamma doors and I said, oh, I'm stupid. I have no chance. You know, and you waste so much time resolving the doubts in your mind. Okay, let's go back to samadhi. You need samadhi to be reborn. Mình có cần định mới được vãng sanh. Có vị đồng ý như vậy không? Yes, I do. Okay, he agrees. Okay, who else? Ai có ý kiến? Sư cô không đồng ý như vậy luôn nữa. Không đồng ý. Tại sao vậy? Hả? Con nghĩ là một cái tấm giấy trắng mà nó bị viết nhiều người quá, viết nhiều quá thì con phải cần cái tận lực của con mà con giặt giũ cho nhiều lần nó sạch, chứ không phải như giờ tôi phương đại mà để vô máy giặt cái có để bên cái nó trắng. Con tu cái pháp của Phật dạy từ từ con thấy tu khác gì. Tại vì cái phần như vậy, cái khó như vậy này, nếu như có định á, mình có thể đi mình cần định lực á, thì có nghĩa mình có nói nôm na mình có định lực thì mình có thể nhập được cái niệm Phật, cái niệm Phật tam muội, đúng không? Định lực bên trong mình nhập vào cái niệm Phật tam muội, mình mới vãng sanh được cái gì? Cái trường hợp những người mà không nhập được niệm Phật tam muội, các vãng sanh không được á, pháp môn gì kỳ chứ kỳ thị luôn. Lỡ có người nói từng trước người ta nói thầy tu cũng thích tu thì làm sao bây giờ? Người ta muốn tu tịnh bây giờ sao giờ? Tức nghĩa mà nói người ta thôi đừng hy vọng vãng sanh. So I'm saying that I say you have no samadhi power because samadhi power is important. If you have samadhi power, chances are that you have a very good chance to enter the Buddha recitation samadhi, right? What about those who have no samadhi power? Does it mean they have no chance to be reborn? Huh? You see? It doesn't sound. Yes. I think it's like an advantage if you have some other powers, but you don't necessarily need it. Like Okay. it gives you a better chance Okay. in being reborn, but you don't absolutely need it. Okay. Cô công chúa nói là sorry. She says that it's not necessarily a requirement to be reborn. Okay, it certainly helps, right? The answer is, if you require samadhi power to be reborn, then it would not be called Pure Land. It should be called Chan. There's no need to have a fifth school. You don't have to teach 4 schools. Chan school is good enough. Right? You don't need Pure Land anymore. You should call it
Pure Land Shine, not called Pure Land. Thì tôi nói là nếu như mình cần thì mình cần định lực nữa, bản thân nữa, thì tôi nói nó phải gọi là thiền nhưng mà gọi là tịnh độ. Phật cũng dạy nó có 5 cái pháp môn tất cả, 5 cái tông phái: tịnh độ, thiền tông. Mà nếu như mình cần thiền định nữa, mình mới được bản thân, mình đâu cần tạo cái tịnh độ tông làm cái gì. Stick to thiền tông, that's it. Không? Nghỉ sớm, làm xong nghỉ sớm, bốn tông phái dạy 4 tông phái xong về nghỉ, về hưu. Thưa thầy, nhưng mà nhất tâm bất loạn tức là mình đã đạt cái định rồi thầy, nhưng mà đây là chưa phương quê. Nhưng đâu phải ai cũng đạt được cái định đó. Nhưng mà mình nói trong kinh nói là mắt nhất tâm bất loạn mới được lên trên tịnh độ. 10 lần niệm 10 lần nhất tâm bất loạn. 10 lần là trước khi chết thôi. Đúng không? Đúng không? Tôi chưa chết thì niệm không có nhất tâm thì không được lên. Vẫn được lên đấy thôi. Được cái này. Vẫn lên được. Không hy vọng nữa, đừng có lo. Tại let me explain in English because some of the China girls and the white chicks probably want to know. The point here is she says that according to Sutra, according to the small Amitabha Sutra, it says that you need to recite the Buddha's name 10 times with one mind and confused for you to be reborn at death time, to be reborn, and say that you don't need that to be reborn. Even at death time, even if you can recite the Buddha's name with one mind totally confused, you can still have a chance to be reborn. Why is that? I will give you an example. Like yesterday, I talked to you about the hands and eyes Dharma. Okay. Ngày hôm qua tôi cần Long Beach sư giảng bên cái lớp Long Beach, cái lớp Dược sư tiên Dược sư. Nó là bên Đại Thừa có một pháp môn tôi tên là thủ nhãn. Ai nghe nói thủ nhãn chưa? Ai nghe nói thủ nhãn? Yes. Hôm nay nó gặp nhiều. So we talk about the hands and eye Dharma door. And that particular Dharma door, that particular Dharma, there's 42 different Dharmas where you practice and you perfect it, it enables you to do certain things. Okay. Trong cái 42 thủ nhãn đó là cái pháp của tiêu hóa truyền, cái dòng của tiêu hóa. Đệ tử tiêu hóa được cái truyền này, cái trước khi mà tiêu hóa tới cái gian này là nó bị thất truyền, cái pháp bị thất truyền. Ông tiêu hóa từ lên trời, ông học xong xuống rồi ông truyền lại đệ tử, tại cái pháp nó quý, cái dòng tiêu hóa, những pháp môn quý nhất là một pháp môn quý là pháp tu nhãn đó, là pháp bậc tôn đó. Ok, nghe thèm không? Thích ha, vui, liệu bậc tôn vui. So the hands and eyes is a tantric dharma far superior to Tibetan Bible. And you ask my personal unbiased opinion. That Dharma has 42 different Dharmas that enables you to accomplish certain things. Okay, and that Dharma was discontinued, was not transmitted into the human realm until Venerable Shinwa came to our realm. Okay, and then the sixth patriarch transmitted to him part of it, and then he went up to the mountain, to the heavens, to learn the rest of it, and brought him back here and taught it to his pupils. It's a big deal. It's a very, very big deal. Okay, only in his lineage. No one else can transmit it. Because this is discontinued in the human realm. I myself cannot transmit it, as I told you. Okay? So it's a big deal. So in one of those 42 different dharmas, there's one dharma called the Blue Lotus Dharma, where you practice the dharma, and if you succeed in accomplishing the dharma, you can send people to Pure Land at will. Yeah. Thấy không? Đâu cần định lực đâu. Đó là dẫn chứng. Okay. So, đây giả tiếng Việt cho quý bà people mà không thích nghe tiếng Anh. Không thích nghe tiếng Anh. Hoàn toàn thích nghe tiếng Anh, tôi biết mà.
Quý bác nữa. Xin lỗi bác, không phải muốn bỏ bê quý nam nhi đại trưởng phu đâu. Cái trong pháp thủ nhã Tiêu Hóa muốn truyền cho đệ tử ông đó, có một cái pháp môn, có cái bàn tay. Thủ là tay, nhãn là mắt, sổ về. For you, my dear, to hear about this Dharma here is a tremendous blessing. It's that big of a Dharma. Just like you hear of the biggest treasure in the world, that kind of thing. Okay? That such a thing exists. Okay? It's a very big deal. Có một cái bàn tay thủ nhãn, đây là cái bàn tay hoa sen màu xanh. Màu xanh là xanh đậm. Với một cái buổi chiều nói chuyện, tại bữa nay tôi nói xong cái bài kinh này thôi là tuần sau phải trở lại nữa là chết tôi. Thì có bàn xanh đó, nếu mình luyện cái pháp môn đó, bàn tay đó mà tới chốn là dùng cái bàn tay đó là gửi quý vị đi vãng sanh tịnh độ, bất cứ tịnh độ nào cũng được. Quý vị không muốn đi, người phải đi nữa. Nó giữ như vậy. Cái bàn tay khó luyện khó thành. Mà khi luyện thành rồi là em bé không biết gì tình độ gửi về tình độ ở mạnh dễ sợ như vậy. Thành ra cái dẫn chứng tôi nói là cho vui chơi vui chịu gì thế, có nhiều có thể bản sanh đâu cần phải định đâu. Phải không? Nói thật, nói chuyện tình độ cũng nói cho cẩn thận. Tôi nghe có nhiều người giảng như vậy đó, có nhiều người giảng như vậy, đã có nhiều thầy nhiều cô giảng đây là cần cần bản sanh, và cần định lực, rồi cần này nọ. Có những em bé như vậy mà đâu có biết gì đâu, sao mà bắt em bé mà về sinh định lực được, đâu có thì giờ mà tu mà phát triển định lực đâu, không? Đâu có thì giờ tu mà phát triển về lực đâu. Thì có những cái pháp môn thì giúp người ta được. Ok, thắc mắc gì nữa không? Ok. The Dharma for benefiting oneself and others is complete. If I were to live longer, it would be of no further benefit. All of those who could be crossed over, whether in the heavens above or among humans, have already been crossed over. And all of those who have not yet crossed over have already created the causes and conditions for crossing over. From now on, all my disciples must continuously practice. Then, thus one's Dharma body will always be present and indestructible. Chánh pháp từ lợi tha đã có đầy đủ. Như Lai sống cho lâu cũng không còn lợi ích gì nữa. Ai có khả năng tiếp nhận hóa độ, dầu ở trên chư thiên hay ở trong nhân loại, Như Lai đã hóa độ tất cả. Ai chưa thể tiếp nhận hóa độ thì Như Lai cũng đã tạo yếu tố hóa độ cho họ. Từ này về sau, đệ tử của Như Lai hãy triển chuyển thực hành. Như thế là pháp thân của Như Lai thường trú bất diệt. As the Buddha says, listen, guys, the last 50 years, 49 years, I've been preaching the four vehicles, Dharma, and I've taught everything that I know, everything you need to know to accomplish the way. And therefore, my work is done. To linger around would be useless. In particular, those who could be crossover, okay, those meaning that those who have not accomplished the way yet, the third stage arhats and below are considered to be helpless, to still need help, and so those are considered have not been yet crossed over, have created the causing conditions for crossing over. If they continue to cultivate, they will reach fourth stage arhatship. Okay, he left that dharma already. Whereas the arhats have been already crossed over, so they need no further help. And from now on, all my disciples must continuously practice. Okay.
cái pháp mà Phật đem tới dạy á, là pháp từ lợi, pháp lợi tha đã có đầy đủ. Từ lợi ấy, là pháp mấy ông tiểu thừa. Tiểu thừa là cứ lo bản thân trước, lo giải thoát trước. Chứ còn cái lợi tha là pháp mà mình giúp mình tu cái sự thành công của cái bước thiếu tu hành mình là do cái sự giúp đỡ của người khác thành công, chứ không phải do sự thành công của mình. Cái pháp đại thừa nó hay vậy, nó hay ở cái chỗ là nó rộng hơn nhiều, nó thú vị hơn nhiều. Tại vì khi mà mình tu cái thành công của mình là do cái thành công người khác, cái thành công của mình nó lớn dễ sợ, cái thành công của người A La Hán nó nhỏ dễ sợ. Thành ra đối với những bên đại thừa, cái tôi những người mà đại tăng như hàng ngày Thiên Hóa mình nhìn mấy ông đại thừa, tiểu thừa, mấy A La Hán, vì A La Hán tiểu thừa thì ngày hôm qua mấy ông người đó là phàm phu ta dễ sợ. A La Hán là khó dễ sợ, mà những người đại thừa tới coi là cũng phàm phu ta. Tại sao? Tại vì cái người mà A La Hán tứ quả đi nữa, cái hiểu biết của người tứ quả nó có eo hẹp dễ sợ, chứ không phải là giác ngộ. Vẫn còn tối tâm không thể tưởng. Thằng tu nó có nhiều cái uẩn khúc dễ sợ. Thành ra khi mà tu như vậy, Phật mới tới, Phật mới dạy thì bây giờ tôi biết tôi dạy quý vị cái pháp tiểu thừa này, nhưng để biết không, có cái pháp tên là pháp phương đẳng, nó sẽ chỉ những cái hướng về cái hướng đại thừa. Xong nó pháp bát nhã, cái pháp của bắt đầu đại thừa, rồi mấy cái pháp là hoa nghiêm, là pháp đại thừa. Ok, Phật cũng chuyển hướng từ từ sắp bước từng bước để mình tiến tới mình thành công được. Là cái khổ là vì mấy ngày mà tiểu thừa bên cái kinh điển này từ chữ Pali qua họ bị kẹt, họ mất cái phần đại thừa, thành họ bị cái kiến thức nó hơi eo hẹp đó. Chứ còn nếu như mà tu theo mà đại thừa thì cái chính vì mình bỏ tâm phát tâm mà giúp người ta đó. Ok, cái hiểu biết mình, cái về nó thiệt sự mình nó phát triển. Cái đó bí mật của đại thừa, tiểu thừa chưa hiểu, phải làm gì mới có thấy được. Ok, thì ai đã nhận hóa độ được là những người A La Hán đã nhận được rồi, ta làm xong việc rồi, ta hết phiền não rồi, không cần hóa độ. Còn những người mà cần được hóa độ, cần giúp là người tam quả A La Hán hoặc là trở xuống thì cũng đã tạo được cái nguyên nhân, trồng cái nhân để được hóa độ cho rồi. Ok, tại vì chẳng hạn như những vị mà khi mà tu hành cái khó đầu tiên ấy là mình nhập định, nhập thiền định, cái đó khó như sao. Khi mình ta nhập thiền định nó khó, mình mới thấy được là mình thoát được cái cảnh giới mà mình đang kẹt bây giờ. Ok, cái sơ thiền nó khó đạt thôi, không phải là dễ đâu. Thì sau sơ thiền cái phần thứ nhì quan trọng là cái sơ quả. Tại sao? Cái sơ quả là bắt đầu mình vào cái thánh lưu rồi, có nghĩa là nếu mình tiếp tục tu là chắc chắn sẽ đắc được A La Hán quả. Từ đó khi mình tu được vào cái sơ quả A La Hán, mình trồng cái nguyên nhân để được giải thoát. Đó là lời kinh Phật giảng. Ok, nên cái giờ tôi phải giảng để làm ra cái nhắc cho tụi tròn nó nhớ. So the Hinayana Dharma, as in our Dharma, the attainment is very significant, since most of you have a taste of samadhi already. It's important to reach first stage arhatship. That's why I call you Ru. Ru meaning Ru Liu, entering the flow of sages. Because once you enter, it's a nickname for the first stage arhat. You enter the flow of the sages, meaning that if you become a first stage arhat, you will eventually attain fourth stage arhatship, for sure. That's why it's so important. Okay, so
So it is a very worthwhile goal. Let me try to remind you to try to shoot for. Okay, you don't know when you're gonna get there, but it's important for you to plant the seeds. Same thing the Buddha explained here in the sutra. He says that those who still need to be crossover have created the cause and conditions to receive future help. That's what you're doing when you plant the seeds to grow first stage arhatship. Okay, you are creating the causes and conditions for yourself to attain the stage you grow. Okay, that's true wisdom. For example, long legs. No matter how strong Kung Fu is, until she reaches first stage arhatship, to me she's an idiot. Okay, so don't be fooled by these spiritual things and stuff like that. It's not a name game at all. It's not. It's confusion. Thus someone's Dharma body will always be present and indestructible. It's referring to the Dharma body. The Buddha has three bodies: the transformation body, the reward body, and the Dharma body. The Dharma body is basically is basically the Dharma realm, meaning that it's everything. That's why it is always present and indestructible. On the surface, the Buddha manifests the appearance of entering nirvana with his transformation body. Okay, so he manifests the appearance of birth and death. He was born as a child and then he died as a bhikshu. Okay, but actually that is only the surface angle, the superficial aspects. In actuality, his Dharma body, the Buddha has a third body called the Dharma body. Okay, it is always around. It's always present, indestructible. Okay, and let me relate to you the personal anecdote from my part, because it's very important. Because when I left home life, I was counting on being able to learn from Rinpoche Noir for the next 25 years. Because he said at the time he was 74, so I figured I have another 25 years to learn from him. Okay, and he died 4 months after he shaved my head. I was so pissed. So he called me virtually, and so I was distraught. I didn't know what to do. I looked at his disciples, his Hung disciples, and said, "No, you don't deserve to be my teacher." So I was at a loss. I didn't know what to do, and I struggled for years and years. And in particular, the first 2 years, what in a city of 10,000 Buddhas, we practice the Dharma of sit sleeping. You see, I train you the easy way. You don't know how easy it is for you to do it that way naturally. For me, when I decided to practice sit sleeping, I was warned that the next 2 weeks, boy, it would be hell. Okay? And that was such an understatement. For me, it's the next 2 years were hell. Every night is such a big struggle for me. I could not sit sleep. Okay? And after 2 years of trying, okay, and I hurt my legs, I couldn't cross my legs, and you try to sit, sleep, and pretty soon, by the time you doze off, you lean back and you lie down. Because it feels so good. Okay, đéo đợi. Lát bắt nhắc tôi tại lúc tôi nói xong tôi quên. So after 2 years of trying, every night is hell. You sit there and you work all day, you work so hard all day, and all you want, I don't know if it works for you, because he said, let me get a little bit of rest because tomorrow is another long day, right? Sounds familiar? So I was so worried about not getting enough rest. So soon enough, I will always lie down
to sleep, at least for a short duration during the night. So for 2 years, it's like a real big struggle for me. And one night, the 6 months before I hurt my legs, because compliments of my elder Dharma brother, he knew I practiced wrong. He was so mean. He said, like he hurt himself. That's how bad of Shami I was. I deserved that, okay, so I'm not being bitter. But, so I hurt my legs, I couldn't cross my legs. And so it was a good excuse for me. So since I can't cross my legs, I might as well lie down and sleep. Tôi kể là tại vì tôi không kể mà tôi không dịch ra, tại tôi không biết dịch, tôi kể gì mà tôi nhớ tôi mới kể, còn tôi dịch là chết tôi dịch là tôi nói được một chữ, câu đầu câu sau rồi tôi cứng họng. Tôi nhớ là cái chuyện mà nhục thân với là pháp thân, là tại vì thời mà tôi xuất gia là tôi theo ông Tiến Hóa là đại từ nghe em Tiến Hóa là ông thánh tăng, ông này ông giỏi cái thiền, tôi mê thiền, tôi nói thôi ông này ông nói trong sách vở ra ngoài, sách vở biên ra đen trắng nói là tôi sẽ sống trong thế gian này 100 năm tôi mới đi. Mình nghe mình mừng quá, mình tới tu trẻ già nếu mà mình hiện nay mới chịu tu, gọi là khủng hoảng cuộc đời, cái xong gọi là midlife crisis. Cái mình mới đi tu rồi á, cái nghe nói mình tới mình tu với ông thánh tăng này, ông còn sống 25 năm nữa, tu 25 năm thiền với ông chắc mình có học được một tí, chắc mình ngon đâu thua ai không, tôi ngán ai. Tới ông cho xuất gia ông cạo đầu xong 4 tháng sau ông chết rồi. Tôi khùng nữa luôn, tôi giận quá trời, tôi nói trời đất ơi, tôi chưa bỏ thầy bỏ tôi đi. Kỳ cục. Nhìn mấy ông đệ tử tại mình trước kia bổ nhiên không biết dạy gì, nhưng ông dạy tôi nhớ hoàng là phải đi tòng tìm tri thức. Thành đi kiếm, nhìn luôn tới, nhìn Đức Hạnh, nhìn Thanh Từ, nhìn Đúng Mơ La, nhìn Hồng Đạt, nhìn Trường, nhìn Đúng Mơ La nữa. Đâu phải thay mình bơ không? Thì 2 năm đầu tôi khổ dễ sợ. Thì 2 năm đầu mình nói bây giờ mình tìm ra thầy được thì bây giờ mình tu pháp Tiến Hóa, đúng không? Ông đã truyền pháp rồi. Trong lúc mình trong thời gian mình đi kiếm được thầy ấy, hết giờ chứ sao hết giờ, khổ quá. 3 giờ không ngừng nữa nha. Cái mình bây giờ không có thầy thì bây giờ mình tu pháp ông thầy mình truyền cái gì? 2 năm đầu mình làm gì cũng qua dạy mình hết, mình nói ông này truyền cái pháp là ngủ ngồi. Thành mình tu pháp ngủ ngồi, luyện cái pháp ngủ ngồi này. Thì lúc mà luyện pháp ngủ ngồi thì ông xui nó nói, tao nói mày nghe này, mày tu pháp này là 2 tháng nữa là giống như sống trong địa ngục vậy. Ok, mình ok 2 tháng được, tôi còn trẻ, tôi có thể bỏ 2 tháng sống trong địa ngục được. Tôi đâu ngờ sau 2 tháng rồi mình thấy nó vẫn không bớt. Cứ nằm ngủ mỗi ngày thì họ hành mình như con trâu vậy, bắt làm từ sáng tới tối, 3 giờ sáng nó lại bắt đầu dậy rồi 1 giờ tối mới cho đi ngủ. Không có thì giờ tôi cũng làm việc suốt ngày như con trâu vậy. Xong mình tối mình ngủ thì mình lo ngày mai mình thức dậy nổi nữa. Họ ác lắm, thứ đó nó làm ngắt không cho để nó lo máy sưởi, tối không biết ngủ được không, mà ngủ không được sáng dậy mình sao mình làm việc được. Mình cứ lo ngủ không được, không đủ ngủ, khổ lắm. Đã ăn này có ăn có bữa nữa, thành ra tối nào cũng lo ngủ không được hết, mình sợ lắm. Cái thằng mình ngủ cho mình ngồi cái ngồi thời gian bắt đầu ngủ gật rồi để mình bắt đầu mình mình chưa đụng đất, chưa sao mà lúc mà đụng đất cái nó sướng quá. Đêm nào cũng vậy, 2 năm rồi khi nào cũng bị như vậy, không thể nào ngồi được, kỳ đấy sợ. Thật ra nó khổ như sợ 2 năm rồi, xong mình tức nó trời ơi, cái thứ này có một pháp tu hay không mà tu không nổi, ai tham dạy cái bữa kia tới lòng đi tu thì ông thầy cho bên tôi nhìn tôi tu tập mà thành công tập mà ông không nói, ông nói cái thằng này nhìn công chặt lất rồi và cho mày gãy cái chân bẹo luôn. Ok, cái chân mình bẹo rồi cái mình mới sẵn mình xếp bằng được. Thành tối mình ngủ mình không xếp bằng, mình duỗi chân nào mình nằm ngã mình ngủ cho nó khỏe luôn.
Thì ngủ 6 tháng trời sướng nhé, 6 tháng tối nằm nằm dài, nằm cái là ngủ cái gò. Chứ biết sao 6 tháng rồi cái chân nó liền, bắt đầu xếp bằng lại được. Biết chuyện gì xảy ra? 2 giờ sáng, ok, bạn ngủ tới 3 giờ sáng mới dậy rồi. Họ khổ đừng đứng tới bằng thanh tu. Cái 2 giờ sáng rồi. Get up! Cái giọng tiếng Hoa, nói tiếng Anh. Get up! Cross your legs! Nè, mặt mình như vậy mình đi này thì 2 năm trời không nói một tiếng nữa. Ông đợi 2 năm sau đó mình ông Thành lên Thành xuống nữa. Ông trong lúc mình ngủ ngon lành vậy, ông dựng đồ về là ê dậy xếp bằng lại đi. That's very shameless voice. It's unmistakable in my mind. You know what? I got up, crossed my legs, okay, and ever since I could sit sleep with my legs crossed. Tôi sợ tôi gì tôi chưa sợ ai trong đời, chỉ sợ mình tiêu hóa nó thiệt như vậy. Tôi chưa sợ ai hết, có sợ ông tiêu hóa thôi. Nghe ông la ông nạt một cái rồi được đứng nằm như vậy xếp bằng ngay lập tức. Ngồi xếp bằng một cái là từ cái đêm đó đời sau là khi nào tôi ngồi xếp bằng cũng được đấy. Ngồi được đấy. Cái trí tuệ một đại thì trí thức dễ sợ. Ông đợi 2 năm trời, lúc mình 9 rồi ông dừng đâu vậy? Maybe mà làm được nát cho một trận đồ hẹp dễ sợ. Còn cái người thánh tăng người ta dài người ta vẫn có, người ta đâu cần cái nhục thân thế dài. So when the sage is the sage monks, they don't need a flesh body to teach you. Same thing, that's the same message. The Buddha says, my Dharma body is always present. It's always with us. It's always with you. It's indestructible. Okay, so don't be fooled by that. Vì vậy cái phần cuối cùng, cái phần câu cuối cùng là cái pháp thân của Như Lai là thường trú bất diệt. Vì vậy là cái đó là cái ví dụ tiêu hóa vậy đó. Ông dùng cái dục thân ông tới ông dụ mình, nghĩ là ông dụ mình hàng trăm năm, thì ra là cái pháp thân vẫn còn đó. Một khi ông nhận làm đệ tử rồi ông tiếp tục dạy, ông chết rồi ông dạy hay vậy sợ. Bởi vậy cái đừng có bị cái phải có lòng tin một tí, như bác nói tịnh độ vậy, phải tin thì quý vị lý do tôi được giúp là làm gì? Tiêu hóa, tôi tin tiêu hóa 10 mấy năm trời chưa bao giờ tôi có một cái hoài nghi trong đầu về thầy của mình. Cái đó phước lớn nhất của tôi. So I'm saying that the my I don't know why I said get to that, but one of my biggest assets in my cultivation life is that all the time I cultivated the Mahayana, never once in my entire life as a cultivator of Mahayana did I ever doubt my master. Never ever. So if you have sufficient faith, okay, you will be saved. They will teach you. It's you who decide to sever the channel of communication. You sever the lifeline. You cut it yourself. They will never cut the lifeline. Ông thầy không bao giờ chặt cái đường dây của mình tự chặt, mình tự bỏ. Và tin cái lòng tin quan trọng như vậy. Ok? Thì biết tin. Cái phước lớn nhất của tôi, đời tôi là không bao giờ tôi không tin thầy. Có một người dưới đất mà tôi tin trong đời tôi là ông thầy của tôi. Ok, Phật tôi chưa bao gặp. Nhưng điều tôi gặp ông thầy, ông thánh tăng, tôi tin ông vậy sao? Okay, any questions? After that, no way. You should know therefore that everything in the world is impermanent. Meetings necessarily have separations, though, so do not harbor greed. Every appearance in the world is like this, so you should be vigorous and seek for the early liberation. Destroy the darkness of delusion with the brightness of wisdom. The world is truly dangerous and unstable without any durability.
Thế nên các thầy tỳ kheo phải ý thức toàn bộ đời là chuyển biến vô thường. Đó, cái thời kỳ còn an cả, đừng lo buồn gì cả. Ngược lại, cuộc đời như thế thì các thầy phải nỗ lực tinh tấn để sớm cầu tự độ, đem ánh sáng trí huệ, diệt trừ hắc ám vô minh. Vũ trụ quả thật quả thật mong manh, không một thứ chi bền bỉ. Everything in the world is impermanent. Everything that you can see will be destroyed, will not last forever, including love. Okay? Nothing lasts forever. Meaning necessarily have separation, do not harm the real. See, the Buddha is getting emotional here. He says, I know boys, don't cry, but don't get emotional here. Control yourself. That's what he does. This is what I find this section so beautiful right here. This is a very enlightened, the most enlightened, the smartest guy in the whole world, and he's still so attached, so emotional to his disciples. This is how attached teachers can be to their pupils. That is, to me, so beautiful. This is so inspirational to me, because I say, this is the greatest man that on the world, and he still cares so much about me. You know, cái phần này phần tôi thích những cái kinh là tôi không biết tôi cảm cái gì, cái phần này tôi thích nhất là gì? Tiếp theo ông Phật nói là không có gì mà nó vô thường, cái gì cũng vô thường, cái gì sinh là phải diệt, cái gì nó sẽ tiêu rã hết. Có cái hợp thì có tan rã, đừng lo buồn gì cả. Phần nói là cái mà tôi thích nhất cái phần này, phần cuối này là cái phần mà lúc mà lần trước mới cái phần trước một bài mà có 10 phút trước mình nói là Phật nói là đừng có phiền não chứ, tôi sắp đi, đừng có phiền não nữa, đừng buồn, đừng khóc nữa chứ. Vì Phật nói là lần nữa, giống như là Phật quên là nhắc một lần, có nghĩa là gì? Ông Phật không có tình cảm với mình, ông còn quyến luyến, mà mặt nói mình đừng quyến luyến, mà thiệt ông đã quyến luyến. Tôi nghe, tôi đọc phần này tôi thích vậy sao? Nó trời ơi, Phật tôn minh mà còn chi vậy như vậy, còn quyến luyến mình, hay quá ha. Cái tình thương của người cha, của người Phật đối với chúng sanh, với đệ tử ông không nhìn nào hay vậy sao? Mấy người có trí huệ như Phật đâu có bị quyến luyến, mà ông tỏ quyến luyến, hay vậy sao? Cái đó tôi thấy tôi phục. Phật khéo vậy đó. Cái này là cái kinh nghiệm cá nhân của tôi. So, để tôi kể tiếng Anh xong rồi thì dịch tiếng Việt cho nghe. So you think is that Buddha got emotional, okay, to his disciple. This is how he's so attached to his disciple. That really touches me. I'm so proud of him to be his disciple, because it happened to me too. A similar kind of thing. I went to Hong Kong to Venerable Sheng Yi. Okay, he's the eldest Dharma heir of Venerable Xu, who is the teacher of Venerable Shenhua. So Venerable Sheng Yi is a patriarch of Veya lineage of Chan school, and he's enlightened. And I remember going to his temple because I struck up a false thought. I said, Venerable Shenhua is a Chan master, and yet we go to his temple, there is nothing about Chan Dharma. It's not like the way described in the Chan handbooks. Okay. Cái kinh nghiệm tôi là tôi gặp ông bên lúc bên Hồng Kông có ngài Thánh Nhất, như bây giờ ông còn sống. Ông là sư huynh của ngài Thiên Hóa, tại ông là cao hòa nhất, đệ tử đa hòa độc nhất của ông Hư Vân là sư phụ của ông Thiên Hóa. Thì ông Thánh Nhất là ông được chứng nhận làm tổ, ông Hư Vân chứng nhận làm tổ đời của cái dòng Quyên Ngưỡng, dòng thiền Quyên Ngưỡng của Minh Đại Thừa. Thì tôi gặp ông Thánh Nhất, tôi gọi là gì, tôi gặp qua Hồng Kông, thì nghe nói ông này là thánh tăng về thiền, thành ra mình tới muốn vào mình học nghề ở nước tại qua từ là bên Thiên Hóa, ông này gọi là thánh tăng về thiền, tổ sư về thiền, mà sao cái pháp môn dạy toàn gì đâu, không đủ thứ hết, vừa tịnh độ, vừa mật tông, vừa giới luật, vừa giảng kinh, vừa kinh cũng không phải. Chứ
mấy người tôi thắc mắc là những cái thiền tông pháp môn tu ra sao tới tu tới tôi học cấp này chưa tới đó học thì ông này cũng dễ thương lắm, ông thấy mình cover hồi đó tôi là tệ dễ sợ nào mà ngu nông nổi thôi nói đủ rồi. Thì gặp ông á, cái ông dùng thần thông, ông bị gì mình thấy mình thích quá, ông này hay quá, cái mình chạy theo ông ngoài ông thì tới tôi ông được 2-3 ngày cái xong mình bỏ đi thì hai ông hồi đó ông bình nặng như sợ đi có chị già đẩy vai ông đi, một ngày phải đi bộ thôi là cái chân phải chặt cái chân. Okay. So this Venerable Shengyi is very very special. He's at the time I was let me tell you, at the time I would be embarrassed to be seen in my own company, and yet he saw me. He manifested his spiritual powers to impress me, and I was so impressed. Like, cool! This is such a cool thing to do. So I went to his temple and then stayed with him for a few days to learn how the Chan temples are run, what dharma they practice. Okay, so. And Venerable Shengyi at the time was already very, very sick. He had an attendant walk him 3 times a day because if he stopped walking, they had to chop his legs off. Okay, so I never really had a chance to talk to him. But by the time I left, remember this is an enlightened patriarch. Okay, and he never. I know the Dharma to go and force him to teach me and request special instructions from him. I never forced myself on him because I felt he was very sick, so I didn't want to impose on him. So by the time I left, okay, he suddenly knew that I was leaving, even though we never exchanged words. We were disclosed and never exchanged words. As I was packing I began to look out the door, packing my suitcase. I'm looking at it all, and guess what? He was walking around. His attendant was pushing him around, walking around the courtyard. And I need to go to the courtyard to get to the front gate. So he's walking around doing his exercise at the odd time, not a normal exercise time for him, because I was sneaking out. You see, I was really a coward. So speaking of cowardice, I'm very good one. I know about the cowardice. Thì ông Thanh Nhất này hay lắm. Ông mặc dầu hồi đó là mình trẻ mình biết gì, mình biết cách là thỉnh pháp. Thành thường gặp cái truyền thống bên Tàu là gặp ông Thánh Tăng mình tới mình dùng cái pháp để mình xin được cái lời chỉ thị đặc biệt của ông Thánh Tăng để ông chỉ đưa mình đi đỡ tốn gì rồi đưa tới sự thành công sớm hơn. Mà tôi biết những pháp đó mà tôi không làm, tại tôi nghĩ là mình cà bắp thời đâu mình dám phí thì giờ chúng ta đâu có đủ tư cách mà làm cái chuyện đó. Thôi kệ ông thương mình dài mình đủ rồi, mình học gì là đủ rồi, ông không làm phiền nữa thì mình lé mình trốn. Thì cái giờ đó mình nó phòng nó sắp đang dò vali cái gì ra cửa sổ, thế ông đang cái thị giả đang giận ông đi bộ, ok, đi exercise, mà cái giờ đó không phải giờ exercise mình mới trốn ra, mình đồ hèn mà. Thì ông đi ra sao? Thì mình đi ra thì mình không nói gì ông gì mình đi ra ông cái timing nó gì đi ra một cái mình ra cổng trước đây mình đi ra một cái đây thì ông cũng đi cái đây như đi song song rồi, mà cái thái độ ông không nói một tiếng là ông cho ông biết rằng ông khuyên đi, ông nói tiếc quá sao mà đi sớm vậy. So as I was walking out, he somehow managed, even with his attendant's help, to go to the train gate at the same time, right just behind me, sitting behind me, and without speaking a word, his message to me was that, oh, I feel so sad you're leaving so soon. So he's very emotional to a low life bhikshu. Đó là một cái ông thánh tăng mà tỏ quyến luyến, một cái thằng nhóc thầy cờ vơ. Cái đó là cái mà làm tôi suy nghĩ mấy năm trời liên tiếp. Những lúc mà tố tâm với cuộc đời tu hành tôi, lúc mà tôi thấy thất bại không, thấy cứ tu hoài ngồi hoài không thấy thiền định gì hết, ngồi hoài cứ
Người ta thì vào nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, mình cứ ngồi hoài không đi ra đâu hết, mình rút ruột. Nó chết ra mình sung phí thì giờ thôi mình bỏ mình đi hoàn tục lại mình vui chơi nó có lý không? Phí cái tuổi xuân xanh đi. So that is such a gift to me because this is an enlightened monk who became, he showed his emotion, he showed his attachment to a low life monk to me. That during the several years at Ensu, during my darkest hours, during my hardest struggles, I remember those times where I practiced my Dharma, the Dharma I learned, and I got nowhere. I was nowhere near third dhyana, fourth dhyana, and you cross your legs and see how much longer can I enter Samadhi? Come on, I ain't got all day here. I'm too old for this. So maybe I should return to lay life and at least have a good time. This is so miserable of an existence. In those dark hours where I was about to give up, I remember the image of that sage monk who says, "Oh, I feel so sad. We couldn't spend more time together." I said, "Wait a minute. If that's how he treats me, maybe I should work harder to deserve that, to make sure that he did not waste his time." Those few seconds. Chính như lúc đó mà thay vì tôi bỏ cuộc, tôi mới nói là bỏ được cuộc được. Mình ông Thánh Tăng mà ông có hướng như vậy, tức là mình phải cố gắng hết sức đi, thấy không? Giúp đỡ không phụ cái lòng quyến luyến người ta. Vì vậy những lúc mà tu suýt bỏ nhờ ông cứu. Thành ra với cái phần chúng đọc cái phần quyến luyến tôi cảm động như sợ nó Phật này giỏi dễ sợ. Thành ra ai mà bỏ tu ổng bây giờ, ông mà còn quyến luyến với mình nữa, đó. Ngược lại cuộc đời như thế thì các thầy phải nỗ lực tinh tấn để sớm cầu tự độ, phải lo làm xong sớm thì đi sớm, đúng không? Đem nó trang trí về diệt trừ hắc ám của mình. Vũ trụ quả thật mong manh, không một thứ gì bền bỉ cả. Cái vũ trụ này nó mong manh dễ sợ, không có gì mà nó tồn tại lâu dài nữa. Đừng có bám víu cái gì bám víu mà là nó chỉ làm mình khổ não thêm thôi. Okay. So that's why this section says here, "You so do not harbor grief." I'm very proud of this teaching because it reminds me of the great kindness that Master Chen Yi extended to me. And I see here the Buddha extending it to his disciples here. Of course, the arhats would not have any grief. This is meant for the people, the third stage arhat and lower levels who are still emotional. And Buddha says, okay, I love you too. Isn't it beautiful? Yes. And this is what is so inspirational to his disciples in my mind. Okay? Destroy the darkness, the illusion of brightness of wisdom. The world is truly dangerous and unstable without any durability. Okay? What is meant by truly dangerous and unstable is that you are constantly revolving in the wheel. Whatever you perceive the world right now, okay, is basically a small time frame. When you change body, you move on to the next world, the next reincarnation, which is equally as unstable as full of suffering. Okay? So don't be so attached to this present existence. Make something out of it. Don't waste your chance. Now you need to expose the Dharma, go all out and practice so that you are not wasting the opportunity. Okay? My present attainment of Nirvana is like being rid of malignant sickness. The body is a false name, drowning in the great ocean of birth, sickness, old age, and death. How can one who is wise not be happy when he gets rid of it, like killing a hateful thief? Như ai được diệt độ thì cũng như trừ được cơn bệnh khủng khiếp. Đây là vật tội ác,
và đáng bỏ giả hiệu là thân thể mà lại chìm ngập trong biển cả và bình sống chết. Như thế, người có trí tuệ ai lại không hoan hỷ khi trừ bỏ được thân này như trừ bỏ kẻ thù. Conclusion says all of you cultivators, you should be single-minded. Okay, single-minded, mind you, not mindful. Notice the difference. The Hinayanas, their dharma is about proper mindfulness. Okay, Mahayana is single-mindedness. So that's a small differentiation for you. When you see a teacher mention mindfulness dharma, you know that the origin is that dharma is Hinayana. Okay. Phần này là không dịch ra tiếng gì được. Nhất tâm, nhất tâm. Các thầy thì theo phải thường nhất tâm. Nhất tâm là gì? Cái này là một cái chủ chốt về cái phương pháp tu hành ở bên Đại thừa. Đại thừa không có nói về chánh niệm nha. Chánh niệm là cái pháp của Tiểu thừa. Đại thừa không bao giờ giảng về chánh niệm. Tôi đọc pháp Tiên Hóa là hơn 200 cuốn sách. Ông giảng về chánh niệm hình như có 2 chỗ, 2 câu thôi. Cái chánh niệm mà trước giờ tôi bắt đầu học thiền theo nghiên cứu về thiền mà toàn đọc 300-400 cuốn sách về nhất chánh niệm mà nó toàn chuyện pháp Ba La không, có pháp Tiểu thừa. Okay. Mình Đại thừa là nhất tâm. Okay. Mahayana is single-mindedness. It's not mindfulness. Be careful about that. Okay. Oh, sorry, wrong direction. Okay, and diligence seek the way out of the moving and unmoving dharmas of the world. Okay, careful here. What are the moving and unmoving dharmas of the world? Any clues? Ông nói là phần đó là pháp biến động và pháp bất biến động là gì? Có ai biết không? What are those things? Biết không? Không tu thiền thôi, loại ra nghe. Ok. Người nào cũng là dân có trí thức mà dân có nghiên cứu về Phật pháp ai biết? Pháp động và bất động là pháp gì? Tùy duyên bất biến, biến tùy duyên. Dốt quá. Hữu vi và vô vi. Pháp động là pháp gì? Pháp động là pháp vui chơi. Pháp dục lạc là pháp động. Đây là trong cái tam giới, cái dục giới là cái giới động, đúng không? Động nghe oai, mình cứ ngồi cái là phải nhúc nhích mấy ông Tây Tạng ngồi cái như này, ngồi mà tụng cái lưng như vậy, đúng không? Ông là lúc mà tôi gặp ông Đà La Lạt Ma lần đầu tiên mà nghe ông giảng thì chết là thầy Đà La Lạt Ma ngồi đây, ông ngồi ông lắc như vậy, cái ngồi dưới, tôi qua chừng tiếng sau tôi nhức đầu, 2 tiếng sau tôi đóng mặt sai sóng với ông luôn, ông ngồi ông lắc như này, không, đó là pháp động. Okay. Cái dục giới là cái pháp là cái giới động. Tại sao gọi là giới động? Would you like to know? Why is it moving dharma? Moving refers to the desire realm. The desire realm existence is characterized by constant motion. I was making fun of the Tibetans. You know I like to make fun of the Tibetans. I know the Vietnamese, I love the Tibetans. I like to make fun of them. I was telling about the Tibetans how they do the ceremony go like this. It's a moving dharma. You see, that's a desire realm. You see, my criticism is based on has Mahayana basis. And I was telling that I was sitting in listening to the Venerable Holy Dalai Lama lecture, and he was going like this too. After 2 hours, I got seasick.
And needless to say, I never came to any of his lectures again. Never again. Cái pháp bất động là gì? Pháp bất động là pháp gì? Pháp thiền định. Thiền định là pháp gì? Hả? Là pháp cái cảnh giới của sắc giới vô sắc giới. Sắc giới vô sắc giới là cái giới mà có định lực, có thiền định. So the unmoving dharma is what? The dharma of samadhi. Samadhi is unmoving, thus unmoving. Okay, đủ vô tung, như bất động. Okay, so it refers to the form realm and the formless realm. So all the dharmas the Buddha came to the world, he taught them all. The moving dharmas, if you like it, you go on in the heavens. He taught the heavenly dharmas in the desire realm. That's called moving dharmas. And he also taught the unmoving dharmas. If you happen to want to cultivate samadhi, he taught you samadhi powers. Okay, that's called unmoving dharma. Phật có dạy hai đủ loại pháp ấy. Chỉ có những người mà vẫn kẹt, vẫn bị chấp trước về cái dục giới đó. Chẳng hạn như là mấy cô mà còn trẻ thích dục giới là thích xe, thích áo quần, thích đi chơi, thích đẹp trai, thích nước hoa. Cái đó gọi là động pháp. Còn mấy người mà trình độ tới cao hơn tí, tôi gọi là thiên ngữ. Thì người ta luyện thiền. Gì thiền gì là ta vào sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, ngũ định, lục định, thất định, bát định. Đó là những gọi là những gods, những cái thiên thần. So bởi vậy ông Phật dạy những người nào mà có một tí trình độ, có một tí mà căn cơ hơn thì người ta sẽ tu những cái pháp bất động của thế giới. Okay. They are all destructible, unfixed appearances. All these dharmas are destructible. Okay, they are not permanent. They will not last. Okay, and unfixed appearances. They have so many manifestations. They're not there. Versus, this is in contrast to the Mahayana truth of emptiness, where emptiness is indestructible. Emptiness has only one appearance. You know what it is? I don't know that. Think about it. See, you English-speaking people can impress the Vietnamese-speaking people. Tiếng Anh là gì quên rồi? Indestructible and unfixed appearance. Những cái trạng thái bất an và tan rã. Bất an tan rã là cái gì? Là những cái gì mà những cái pháp hữu thì nó sẽ tan rã hết. Cái pháp mà có thì sẽ tan rã. Còn cái pháp thông của Đại thừa thì nó là không bao giờ nó tan rã. Tại vì sao mà mình phá cái hư không rồi? Có ai kiếm ra cách phá được hư không chưa? Sư cô phá được hư không chưa sư cô? Thấy không? Hư không có phá được đâu. Thành ra cái tướng trạng của hư không là một thể thôi, không có đổi. Okay, nó ngược lại của cái phần này. Thôi các thầy yên lặng đi, không nên nói nữa. Bây giờ sắp hết rồi, Như Lai muốn dừng độ để tôi đi cho rồi. Lưu biến hoài kỳ cục quá, lớn rồi. Đấy là những lời giáo huấn tối hậu của Như Lai. All of you, stop! There's nothing more to say. Time is passing away, and I wish to cross over to Nirvana. Midnight is approaching. The Buddha, when he passed, he entered Nirvana. He's right at midnight. Symbolizing what? The middle way. And these are my very last instruction. Okay, that's it. Cảm ơn quý vị, mừng quá. Tuần này là xong nha, tuần này. Cảm ơn quý vị. Okay, because
tại vì cái kinh này tôi có hứng lắm, vui lắm, tại vì tôi đọc nhiều cái chú thích về kinh này. Tại mấy tôi biết quý vị sao, chứ mấy ông thầy mỗi lần mà giảng kinh họ run, họ sợ lắm. Mấy ông thầy khác tôi sợ lắm, mình sợ là mình giảng ngược lại lời của tổ sư, không? Tổ sư giảng thành mình đọc hết tất cả những cái chú thích mà mình thấy được, mình tìm được, không? Thì cái kinh này tôi đọc là chú thích Tiên Hóa, chú thích ông Mang Nhi, mấy ông thầy mà mấy ông thánh tăng tôi đọc hết rồi, đọc nhiều lắm, cực lắm, đọc cuốn tàu không, một nửa để hiểu, cái phần tôi hiểu được thì thích thú lắm. Thì cái phần này thì lúc mà tôi giảng cái kinh này thì tôi tới đây thì tôi xuống sao dê này, tự nhiên người hướng giảng tiếng Anh đó, thì người bạn đó, người chồng của một người ngồi ngày hôm nay, ông nhìn nghe giảng xong một buổi á, thì ông nói thầy giảng dở mình lái xe mấy trăm dặm mình xuống đây, mình thở ra hơi, ăn mình không dám ăn no, là ăn no cái buồn ngủ giảng được, mình giảng vốn cái sức mình giảng xong ra mình chê nó sao thầy giảng dở, uổng công tôi khen thầy giỏi. Thành từ đó thì không bao giờ khen tôi giỏi. So I said this is my personal experience because as a monk, before I lecture on Sutra, I make sure that I do research on the explanation from the patriarchs, the sage monks, to make sure I understand the purport of each sutra. Okay, and so when I went to St. Ramdas